Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước 1. Dạo qua một vòng ở trên mạng mình gõ cái từ khóa là nhà cấp 4 chiều rộng là 4,5m thì rất là ít những cái mẫu sản phẩm mà mình có thể tham khảo để mà lựa chọn xây dựng, phải không các bạn? Chính vì vậy mà mình sẽ thực hiện cái mẫu này để gửi đến cho mọi người tham khảo về một cái mẫu nhà ống ở khu dân cư có một cái chiều rộng rất là khiêm tốn là 4,5m. Sau khi mình thực hiện xong cái mẫu bản vẽ thiết kế tư vấn cho bạn Cường với cái mẫu nhà chiều rộng là 5m, chiều dài là 15m4, được thiết kế là mặt lồi mặt lõm thì được đón nhận rất là nhiều sự đón nhận quan tâm của quý vị gửi đến cho mình. Trong đó có một cái comment rất tiêu biểu của bạn Tuấn Anh gửi về nhờ mình tư vấn cái mẫu nhà giúp dùm cho bạn là chiều rộng 4,5m, chiều dài là 17m. Và mình thấy rằng đây chính là một cái comment rất là tiêu biểu và mình cũng có cái lời hứa là sẽ thực hiện cái mẫu bản vẽ thiết kế tư vấn cho bạn này. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện cái video này gửi đến bạn Tuấn Anh, cũng giống như mọi người tham khảo về cái mẫu nhà có cái chiều rộng mặt tiền rất là hạn chế là 4,5m. Về yêu cầu sử dụng công năng của bạn này là gồm có một cái sảnh ở phía trước, một phòng khách, 3 phòng ngủ, phòng bếp, nhà vệ sinh và một cái phần sân phơi phía sau. Vì cái chiều dài của mình nó khá là khiêm tốn là 17m và cái yêu cầu sử dụng công năng của mình thì nó rất là nhiều. Chính vì vậy mà mình lên cái phương án thiết kế cho các bạn này như sau. Các bạn đang quan sát đó chính là cái mặt bằng bố trí công năng của cái nhà cấp 4 này. Cái phần sảnh ở phía trước là rộng 1,5m, phòng khách liền kề với cái phòng bếp và cái nhà ăn, 3 phòng ngủ và cái nhà vệ sinh và cái phần cái sân phơi thì được đặt ở phía cuối của cái nhà này. Vì cái mẫu nhà này nó có cái chiều dài khá là dài, chính vì vậy và cái chiều cao nền của cái nhà này là mình nâng lên là 750, tương ứng với là 5 bậc 5 cấp, giúp cho cái nhà này nó trở nên nó cân đối hơn, nó cao gáo hơn và nó hoành tráng hơn. Vì cái chiều rộng của nó rất là hạn chế, chính vì vậy mình lựa chọn cái phương án nâng nền cao. Về cái mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản các bạn. Mặt tiền là ngay cái phần sảnh 1,5m là giả mái thái, cột thì là cột vuông kẻ chỉ, và cái từ cái mái thái để trở ra phía sau đó chính là lợp tôn một mái nha các bạn. Và trong cái sản phẩm thiết kế này thì mình sử dụng cái tông màu nhấn đó chính là màu tím hoa đậu biếc, còn cái màu nền thì vẫn là cái màu trắng. Vì cái màu tím hoa đậu biếc này nó rất là tự nhiên và nó rất là gần gũi, chính vì vậy mà mình cũng rất là thích cái màu này để phối vào trong cái sản phẩm thiết kế nhà ở. Vì cái nhu cầu sử dụng công năng này của gia chủ này cũng khá là nhiều, chính vì vậy và cái khu vực bếp và cái phòng ăn thì mình cần phải đặt liên thông với cái phòng khách, giúp cho cái không gian nó được rộng hơn, nó liên thông cái không gian và chính vì vậy mà làm cho cái không gian ở cái khu vực phòng khách và cái phòng ăn này nó được rộng thoáng hơn và nó có một cái sự tương tác với nhau được thuận lợi hơn. Kèm theo cái cách bố trí này thì khi mà mình đứng tại cái vị trí bếp mà mình đã nấu ăn thì mình quan sát ra được phòng khách và quan sát luôn ra cái phần sân ở cái phía trước, phóng một cái tầm nhìn ra sân và cái phần lộ phía trước. Vì cái mẫu nhà này người ta còn có tên gọi khác đó chính là nhà ống các bạn, chính vì vậy mà mình cần phải rất là quan tâm đến việc có lưu thông gió và ánh sáng. Như các bạn đang nhìn thấy thì mình thiết kế một cái cửa 4 cánh ở phía trước để giúp cho cái khu vực từ cái phòng khách và phòng bếp này lưu thông tốt gió và ánh sáng hơn. Còn cái phần cái mặt hậu thì được thiết kế là một cái cửa hậu thoát hiểm và kèm theo lưu thông gió và ánh sáng cho khu vực phía sau. Bên cạnh đó thì mình cũng trổ những cái cửa sổ phía bên trái và bên phải, giúp cho từng cái không gian một nó đều được ngập tràn gió và ánh sáng tự nhiên hết. Ở những sản phẩm thiết kế trước thì mình cũng lưu ý rất là nhiều về cái việc lưu thông gió và ánh sáng, và trong cái phần này mình cũng nhắc lại vì nếu như mình bỏ qua cái phần này và mình không có quan tâm thì cái việc lưu thông gió và ánh sáng này thì khi ngôi nhà mình xây dựng xong nó sẽ rất là bức bí, nó rất là tối và mình sẽ cảm thấy rất là tiếc.
Mình cũng chia sẻ thêm một phần nữa là về cái màu sắc. Trong cái sản phẩm này mình chủ động lấy đó chính là màu tím hoa đậu biếc, nhưng mà gia chủ có thể điều chỉnh cái phối lại cái màu này theo như cái màu phong thủy, cũng giống như là cái màu mà gia chủ yêu thích. Mặc dù cái mặt tiền nó không phải là hoành tráng lắm, không phải là rộng lắm, chỉ 4,5 m thôi, nhưng mà với một cái sản phẩm này thì nhìn nó cũng rất là dễ thương, rất là có duyên, phải không các bạn? Còn về cái mặt tiền thì để tạo cái điểm nhấn thì mình sẽ ốp gạch 80 vân giả đá marble mạo ghi để tạo cái điểm nhấn tại cái mặt tiền. Và để giúp cho cái ngôi nhà này nó trở nên sang trọng hơn thì mình không có đi những cái khoan gạch đen, mà chỉ ốp một loại gạch mặt tiền thôi. Bạn gia chủ này yêu cầu là thiết kế là 3 phòng ngủ, chính vì vậy mà mỗi một phòng ngủ đó rộng là 3 m và cái chiều dài của nó chỉ là 3 m thôi. Tổng diện tích mỗi phòng ngủ là 9 m², thì nó cũng khá là rộng rãi, đủ diện tích để mình chất những cái vật dụng cơ bản bên trong một cái phòng ngủ, và cũng rất là rộng rãi trong quá trình sử dụng. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ tư vấn cho bạn Tuấn Anh, kèm theo đó là mình sẽ gửi đến mọi người cái mẫu sản phẩm này để mọi người tham khảo, lựa chọn về một cái mẫu nhà có chiều rộng rất khiêm tốn là 4,5 m, để mình tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Có thể nói đây chính là một cái bài toán về cái nhu cầu sử dụng của công năng là nó tương đối là khó hơn là những cái mẫu nhà khác các bạn. Vì cái nhu cầu sử dụng công năng của nhà chủ là nhiều, nhưng mà cái diện tích đất cũng giống như là cái diện tích xây dựng của mình nó khá là khiêm tốn. Chính vì vậy mà trong cái ngôi nhà này những cái công năng thì nó cũng diện tích sử dụng của nó cũng khá là khiêm tốn, vừa đủ thôi chứ không phải là rộng rãi như là những cái mẫu nhà khác. Việc sở hữu một lô đất nền ở khu dân cư có cái chiều rộng từ 4 m, 4,5 m, 5 m của bà con mình là rất là nhiều. Mà chính vì vậy mà ngày hôm nay mình nhận được một cái lời nhờ tư vấn của bạn Tuấn Anh comment gửi về nhờ mình tư vấn với cái mẫu nhà chiều rộng là 2,5 m. Cái nền của cái nhà này khá là cao, phải không các bạn? Người ta thường có câu là nhà cao cửa rộng, quả thật đúng như vậy các bạn. Cái nền của cái nhà này nó rất là cao, chính vì vậy mà giúp cho cái nền của cái nhà này nó trở nên hoành tráng hơn. Còn về cái chiều cao nền đó thì để giúp cho cái nền nó được cứng cáp hơn thì mình ốp đá trẻ nha các bạn. Và mình sẽ thực hiện một cái video tư vấn về đá trẻ để gửi đến mọi người tham khảo trong một cái thời gian sớm nhất. Còn về 5 cái bậc tam cấp này, nếu như gia chủ mình chi phí mình rộng rãi thì mình có thể là ốp đá hoa cương, còn nếu như chi phí mình hạn hẹp thì có thể là chuyển xuống ốp gạch giả đá. Đây có thể nói là một cái mẫu nhà cấp 4 rất là nhỏ xinh và rất là có duyên, phải không các bạn? Sau khi mà mình hoàn thành xong cái sản phẩm này thì cái cảm giác của mình cũng rất là thích cái mẫu nhà này. Sau đây mình cũng xin chia sẻ là về cái giá hoàn thiện của nhà cấp 4 giả mái Thái và một mái như thế này thì cái giá cái dao động nó khoảng 3,8 triệu trở lên 1 m² nha các bạn. Còn về cái phần cái nhân công thì nó khoảng từ 1 triệu cho đến 1,2 triệu 1 m². Về cái diện tích xây dựng của cái nhà này là 76,5 m², phải không các bạn? Và mình lấy cái chi phí của nó là 4 triệu 1 m² hoàn thiện, thì như vậy là tổng cái chi phí của cái nhà này là nó tương ứng là 310 triệu nha các bạn. Với một cái mẫu nhà cấp 4 nhỏ xinh, diện tích xây dựng thì tương đối vừa phải, và cái chi phí thì cũng rất là gần cái tầm với của nhiều người. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà mà mơ ước của rất là nhiều những đôi vợ chồng trẻ, cũng giống như là những cái gia đình hai thế hệ. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn những video lần sau.